在众人的质疑中，萧炎没有放弃掉队抢夺先机，得到了4片蕴含斗圣精髓的骨骸碎片，不惜以自己为饵，引开黄轩3人。危急时刻，杀鸡儆猴，以振威名。 Không lâu sau, ở tại một nơi yên tĩnh trên đỉnh núi, Tiêu Viêm nhìn vào cốt linh lãnh hỏa trên tay vô cùng chăm chú. Sau một hồi, hít sâu một hơi, anh ấy lẩm bẩm nói: "Bắt đầu thôi." Lời Tiêu Viêm vừa dứt, cốt linh lãnh hỏa cũng liền bay lên. Theo cử động của anh ấy, chỉ trong nháy mắt, cốt linh lãnh hỏa đã đi vào bên trong cơ thể của Tiêu Viêm và bắt đầu quá trình dung hợp. Thế nhưng, ngay khi cốt linh lãnh hỏa đi vào, nó cũng ngay lập tức gặp phải sự bài xích tới từ Thâm Thiên Liên Tâm Hỏa sừng sững như cổ đình. Nhất thời từ cái cột xoáy kia, từng luồng hỏa diễm cũng không ngừng phóng về phía Tiêu Viêm, khiến anh ấy phải lập tức tránh né. Cứ thế, 3 ngọn hỏa diễm với màu sắc khác nhau liên tục tấn công Tiêu Viêm, không cho anh ấy lại gần với nơi dung nhập dị hỏa với công pháp phần quyết. Bởi vậy, thân hình Tiêu Viêm cũng phải liên tục xoay chuyển và né tránh từng đạo hỏa diễm đang không ngừng ập tới. Và sau một hồi tránh né, Tiêu Viêm quyết định không trốn chạy nữa mà cường công. Trên tay, cốt linh lãnh hỏa xuất hiện. Ngay sau đó, theo bàn tay bắt đầu sức lực, ở trước ngực Tiêu Viêm, một luồng xoáy mang theo năng lượng mạnh mẽ tụ lại. Chỉ trong thoáng chốc, luồng xoáy kia đã ngưng tụ lại thành một quả cầu nhỏ bằng bàn tay. Vung tay lên, Tiêu Viêm liền cùng quả cầu phóng về phía trước. Nhất thời, khi quả cầu kia đập mạnh vào cột lốc xoáy của Tam Thiên Liên Tâm Hỏa, một vụ chấn động rung người cũng liền bạo phát. Ngay sau đó, hỏa diễm mang hơi lạnh thấu xương lan tràn, nó từ từ dung nhập cùng với Tam Thiên Liên Tâm Hỏa, khiến năng lượng dần bùng phát. Ở vị trí trung tâm, Tiêu Viêm ngồi trong không gian phần quyết cũng phải hứng chịu những sự đau đớn đến tột cùng. Tuy nhiên, Tiêu Viêm dù cho thế nào, anh ấy vẫn ngồi tại chỗ và cắn răng chịu đựng từng cơn đau đang ập tới. Và rốt cuộc, sau một hồi thì xung quanh không gian phần quyết, từng luồng ánh sáng vàng rốt cuộc cũng phóng lên. Nhất thời, khi toàn bộ ấn ký phát sáng, Tiêu Viêm gầm lên, lấy anh ấy làm trung tâm, một luồng ánh sáng vàng chói mắt phóng thẳng trời cao. Nương theo quá trình ấy, bên ngoài cơ thể Tiêu Viêm, một luồng năng lượng kinh người mang theo kình khí ầm ầm bạo phát cũng khuếch tán ra xung quanh. Chỉ trong phút chốc, một cột sáng đã phóng thẳng trời cao làm dị tượng xuất hiện, bầu trời theo đó cũng sáng bừng lên. Ở phía xa, khi từng luồng kinh khí phóng ra, nó liền khiến những cánh hồng rơi xuống. Vân Vận thấy dị tượng thì giật mình. Mang theo ánh mắt lo lắng, nàng nhìn về phía đỉnh núi nơi Tiêu Viêm đang tu luyện. Thế nhưng không chỉ có nàng, ở khắp Hoa Tông, khi thấy dị tượng, mọi người cũng liền hướng ánh mắt nhìn lên trời cao. Trong lúc đó, lão bà khẽ thì thào nói: khó trách có thể được Dược Trần thu làm đệ tử, thành tựu sau này của hắn tất nhiên sẽ bất phàm. Vân Vận có thể kết giao với hắn cũng là điều tốt với Hoa Tông. Dứt lời, theo ánh mắt bà nhìn về nơi xa, thân hình Tiêu Viêm bây giờ đã phóng lên trời cao. Sau đó chậm rãi mở hai mắt, Tiêu Viêm liền xuất ra cùng lúc 4 loại dị hỏa, rồi lẩm bẩm nói: có được 4 loại dị hỏa rồi, ngày sau muốn thôn phệ nhất định phải tìm dị hỏa có phẩm chất cao một chút. Hấp thu dị hỏa xong, thực lực rốt cuộc cũng đột phá tới tứ tinh đấu tôn rồi. Lời của anh ấy vừa dứt thì đột nhiên, ở phía xa, thanh âm Vân Vận đã vang lên nói: tên này, ngươi còn muốn đứng đó bao lâu nữa? Nghe vậy, Tiêu Viêm liền phóng người tới và đứng sát bên người nàng. Thấy thế, Vân Vận ngại ngùng, gương mặt đỏ bừng liền xoay người đi. Tuy nhiên, không để Vân Vận phản ứng, Tiêu Viêm đã khẽ đặt tay lên người nàng rồi nói: đừng cử động, để ta xem phong ấn trong người nàng một chút. Nói rồi, Tiêu Viêm đột nhiên nắm lấy tay Vân Vận và bắt mạch cho nàng. Một lúc sau, anh ấy mới hạ tay Vân Vận xuống và thu tay mình lại rồi nói: Hoa bà hẳn là đã đạt tới bát tinh, thậm chí cửu tinh, phong ấn rất mạnh mẽ. Đúng vậy, lấy năng lực của ta, căn bản không thể nào phá giải nó. Yên tâm, chuyện phong ấn giao cho ta sẽ giải quyết xong rồi mới rời đi, nếu không, có đi cũng sẽ không yên lòng. Cảm ơn ngươi. Nói xong, ánh mắt của nàng khẽ thẹn thùng rồi nhìn về phía xa. Không lâu sau, thân hình hai người đã ngồi ở gần bên nhau, nhìn bóng lưng Vân Vận, Tiêu Viêm khẽ nói: chút nữa ta sẽ xé rách phong ấn để sau này dễ luyện hóa, ngươi phải cố gắng. Dứt lời, hai ngón tay Tiêu Viêm khẽ búng ra, ngay sau đó, hỏa diễm liền điểm vào lưng của Vân Vận và truyền vào cơ thể nàng. Làm xong, bàn tay Tiêu Viêm bắt đầu chuyển động, thấy Vân Vận có cảm giác đau đớn, Tiêu Viêm gấp gáp nói: ngưng thần, tự bảo vệ kinh mạch của mình, ta muốn phá phong ấn. Dứt lời, dị hỏa lặng lẽ xuyên qua các kinh mạch, cuối cùng đến gần nơi đấu khí được phong ấn trong cơ thể Vân Vận và bắt đầu trùng kích. Thế nhưng, chuyện này cũng không phải dễ dàng, cho dù Tiêu Viêm vô cùng nỗ lực, phong ấn kia vẫn chưa bị phá giải. Một hồi lâu sau, Tiêu Viêm quyết định chơi lớn, một luồng hỏa diễm cực kỳ mạnh mẽ liền được anh ấy đưa vào cơ thể Vân Vận. Nhất thời, khi nó đánh vào phong ấn, kinh khí mạnh mẽ tỏa ra liền khiến Vân Vận thổ huyết. Từ từ, trên phong ấn từng vết nứt xuất hiện. Khi đó, Tiêu Viêm cũng bất ngờ bởi vì đấu khí tỏa ra thật cường hãn. Thế nhưng, cũng vì chuyện này mà y phục của Vân Vận bị rách ra từng chỗ. Rất nhanh, Tiêu Viêm tỏ vẻ ngại ngùng, quay đầu đi rồi lắp bắp hỏi: cô thấy thế nào rồi? Tạm ổn, người tạo ra một vết nứt trên phong ấn, nhờ đó ta cũng có thể từ từ hấp thu. Vậy là tốt rồi, nguồn năng lượng này rất lớn, người dựa vào nó còn có thể đạt tới đấu thánh. Được, ta sẽ cố gắng luyện hóa đấu khí của Hoa bà rồi khống chế Hoa Tông. Đây là ly hỏa đan sau này, mỗi lần luyện hóa đấu khí trong phong ấn thì dùng một viên. Dứt lời, Tiêu Viêm cầm một bình ngọc rồi đưa cho Vân Vận.
Sau đó, anh ấy nhìn nàng rồi nói tiếp. Xong việc rồi, ta sẽ rời khỏi đây. Nếu sau này gặp được rắc rối gì không thể giải quyết thì hãy đến Tinh Vận Các tìm ta. Người phải đi rồi sao? Ta không thể ở lại đây quá lâu, sợ rằng sẽ làm liên lụy đến cả cô và Hoa Tông. Vậy ngươi cẩn thận một chút. Nghe được lời này, Tiêu Viêm gật đầu cười, dặn dò Vân Vận thêm vài câu rồi xoay người bước đi, thân hình cũng liền phóng về nơi xa. Nhìn bóng lưng Tiêu Viêm rời đi, Vân Vận thoáng buồn thấp giọng nói, nếu đã không thoát khỏi ngươi thì lần này ta sẽ vì ngươi mà tiếp tục cố gắng. Nói rồi, ánh mắt nàng khẽ nhìn về xa xăm. Không lâu sau, chỉ thấy thân hình Tiêu Viêm cùng Thanh Lân cùng nhau tiến về nơi xa. Vừa đi, Tiêu Viêm vừa nhớ về hình ảnh bị độ toa cùng mình ngày đó. Thế nhưng, khi anh ấy đang suy nghĩ thì Thanh Lân khẽ gọi làm Tiêu Viêm tỉnh mộng. Đào qua bốn phía, anh ấy phát hiện nơi này có nguy hiểm. Tới đây, Tiêu Viêm khẽ quát lớn nói, nếu đã đến thì cần gì phải giấu đầu lộ đuôi. Tiểu tử làm hỏng đại sự của Thiên Minh Tông, hôm nay dùng cái mạng kia để đền bù đi. Để mặt dược trần, Thiên Minh Tông sẽ tiếp đãi ngươi như khách quý. Nếu không, đây sẽ là nơi chôn xác của các ngươi. Cái gì? 4 người các ngươi còn chưa đủ tư cách. Ta thấy ngươi chỉ dựa vào hỏa liên mà thôi, không có hỏa liên, ngươi làm được gì? Nghe vậy, trên người Tiêu Viêm, năng lượng đột nhiên bạo phát phóng ra xung quanh. Phía đối diện, cảm nhận được khí tức tứ tinh đấu tôn, đám người kia giật mình nói, công pháp thực quỷ dị, lần này nếu bắt được hắn, chúng ta phải đoạt lấy nó. Nghe vậy, mấy tinh kia gật đầu rồi quay sang Tiêu Viêm cao giọng quát, ngươi muốn đi theo chúng ta, hay là chờ chúng ta đánh cho tơi tả? Ta vốn da dày, hay là chọn cái sau đi? Tiểu tử này rất giảo hoạt, cùng ra tay, bắt lấy hắn rồi nói sau. Dứt lời, đám người kia cũng liền lao lên, đối diện với bọn họ, Thanh Lân gấp gáp nhìn Tiêu Viêm nói, Tiêu Viêm thiếu gia, ta ngăn một người lại. Nói xong, nàng phóng ra từng hư ảnh rồi trực tiếp phóng người đi mạnh mẽ ngạnh kháng với một tên của Thiên Minh Tông. Còn Tiêu Viêm không chậm trễ, đệ tam biến lập tức thi triển, xuất ra Thiên Yêu Khôi lao về phía trước của một tên giao chiến. Ngay sau đó, anh ấy liền cầm trọng xích phóng về phía đám người kia chủ động tấn công. Nhất thời, lại một tràng hỗn chiến lại một lần nữa diễn ra. Chỉ trong vài đường trọng xích vung lên, Yêu Hoa Tà Quân đã bị đập bay, còn một lão già, lão bị một chiêu bắt cực băng đánh vào, thân thể cũng bị đập bay vào vách núi. Tuy nhiên ở phía xa, Thiên Yêu Khôi và Thanh Lân lại gặp phải chút thua thiệt, ngay khi Tiêu Viêm định ứng cứu thì phía xa, hai tên kia đã lao tới. Đối diện với hai đòn mạnh mẽ từ hai phía ầm ầm phóng đến, Tiêu Viêm gầm lên, anh ấy lập tức thi triển ra diễm phân phệ lạng xích cùng khai sơn ấn. Khoảnh khắc va chạm, hai tiếng nổ ầm vang rung trời cũng liền bạo phát, toàn bộ công kích của hai bên đều bị phá tan rồi biến mất. Tới đây, hai tên kia không chịu được nữa, bọn họ lập tức thi triển ra Thiên Minh Tu La Thủ, một màu huyết sắc lan tràn, hư ảnh Tu La khổng lồ lơ lửng giữa không trung, sau đó nó liền đưa tay đánh về phía trước. Thế nhưng bất ngờ, đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng thi triển ra một chiêu y hệt, hư ảnh khổng lồ đánh về phía trước. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy từng luồng ánh sáng lóe lên rồi bùng một tiếng, một hư ảnh biến mất, thân thể một tên bị đập bay vào vách núi, khói bụi mịt mù. Tuy nhiên, đám người kia không cho Tiêu Viêm hồi phục, rất nhanh, một tên đã liền lao lên. Thấy vậy, Tiêu Viêm chỉ khẽ cười nhẹ. Ngay sau đó, năng lượng xung quanh đột nhiên dung nhập vào cơ thể anh ấy, giúp Tiêu Viêm khôi phục thân thể nhanh chóng. Thấy vậy, đám người kia hoảng sợ, còn Tiêu Viêm nhìn bọn hắn như vậy, anh ấy khẽ cười hỏi, tiếp tục thôi. Đừng có vội đắc ý, có hứng thú với ngươi không phải chỉ có mình Thiên Minh Tông chúng ta đâu. Lời vừa nói ra, không trung lại lóe lên làn khói quỷ dị. Ngay sau đó, thân ảnh Cửu Thiên Tôn cũng liền hiện ra. Thấy vậy, Tiêu Viêm quát, Cửu Thiên Tôn, ngươi cũng muốn nhúng tay vào chuyện này sao? Ngươi tự mình chạy đến đây, ta sao có thể bỏ lỡ được chứ? Tiêu Viêm, ngươi không nghĩ tới việc cứu phụ thân hay sao? Nghe thấy cái tên này, sắc mặt Tiêu Viêm trở nên nghiêm nghị đáp, vài lời này không đủ để khiêu khích ta đâu. Nếu đã như thế, bổn tọa tự thân động thủ bắt ngươi trở về vậy. Dứt lời, Cửu Thiên Tôn liền thuấn di về phía Tiêu Viêm, thủ chảo trong nháy mắt đã chộp tới người anh ấy. Khoảnh khắc đó, chỉ thấy Tiêu Viêm vung tay lên, ánh vàng lóe lên, cả hai liền bị đẩy lui ra xa. Thấy vậy, hai tên Yêu Hoa Tà Quân đồng thời lao lên, một đòn mạnh mẽ bùng nổ cùng Cửu Thiên Tôn công kích Tiêu Viêm. Giờ khắc đó, đối mặt với ba gã đấu tôn mạnh mẽ hợp lực vây công, Tiêu Viêm không chậm trễ, năng lượng cũng dần ngưng tụ. Nương theo đó, hư ảnh cánh tay khổng lồ màu vàng rực sáng lên. Chỉ tích tắc sau, giữa không trung, một cái lỗ đen quỷ dị đã thành hình. Khi ba người kia lao tới, theo tiếng gầm thét của Tiêu Viêm, một lực hút khủng bố ngập tràn thiên địa cũng liền bạo phát. Thấy thế, ba tên kia cũng gầm lên, công kích khủng bố của bọn chúng cũng đồng thời phóng tới lỗ đen quỷ dị kia mà công kích. Ầm một tiếng, thiên địa như run rẩy, toàn bộ công kích tới từ hai bên đồng thời biến mất. Tới đây, Cửu Thiên Tôn gằn giọng quát, kiệt sức chưa? Ta xem ngươi còn múa may được gì nữa. Yên tâm, đảm bảo sẽ làm cho các ngươi thấy vừa lòng. Lời vừa dứt, 4 loại dị hỏa trong tay Tiêu Viêm liền xuất hiện. Thế nhưng đúng vào lúc đó, hư không chợt xuất hiện vết rách, thân ảnh Hắc Kình hớt hải chạy ra nói, Tiêu Viêm, cuối cùng ta cũng tìm được ngươi rồi. Hắc Kình lão ca, sao huynh lại đến đây? Ta bị mấy lão gia hỏa trong tộc sai tới tìm ngươi. Tử Nghiên, có chuyện gì sao? Cần ngươi hỗ trợ một chút, có thời gian thì đi theo ta một chuyến. Cứ giải quyết hết phiền phức nơi này rồi chúng ta cùng đi. Nghe vậy, Hắc Kình nhìn ra xa, thấy một đám tạp mao, ông cũng liền cùng đám người kia võng bổ một chút.
Và liệu rằng tiếp theo, tập 145 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút vào tuần sau để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!